Vào tối ngày 27 tháng 6, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, ban tổ chức kỷ niệm những ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc lễ hội văn hóa thể thao kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn ra định chính thức vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 2 tháng 7 năm 1976, ngày 2 tháng 7 năm 2020. Tại lễ khai mạc, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại mốc lịch sử quan trọng khi thành phố Sài Gòn gia định chính thức được mang tên vị lãnh tụ kính yêu thành phố Hồ Chí Minh. Cùng nhìn lại hành trình vàng son của thành phố Hồ Chí Minh 44 năm đã qua bằng tất cả niềm tự hào xen lẫn xúc động. Ngay sau lễ khai mạc, đoàn đại biểu đã tham quan các hoạt động văn hóa được tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, trong đó có chương trình biểu diễn đờn ca tài tử, hát bội, trình diễn thời trang áo dài Việt, biểu diễn nhạc trẻ, các gian trưng bày triển lãm hình ảnh thành phố Hồ Chí Minh 44 năm tự hào mang tên Bác, các gian hàng làng nghề truyền thống. Khu vực sân khấu chính diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt chủ đề thành phố Hồ Chí Minh sáng mãi tên người. Chương trình được xây dựng thành 3 chương: Ơn người sáng mãi, Thành phố tôi yêu, Cất cao đôi cánh. Các hoạt động của lễ hội sẽ tiếp tục diễn ra đến hết ngày 2 tháng 7.